còn đi làm này cái không thích cái này còn nên đồng hồ đang làm muốn phê là đang đi để sẵn đang đi đi mà chỉ đi đang đi ta cái này ชาดึงเนี่ยมันกําลังครับลานะอ่ะลานะอ่ะอีกทีละอ่ะโอเคลาคือมันครับมันน่ะครับเฮ้ยมันก็ไม่ได้ก็ทําอะไรอ่ะ Cendan Praji, muda muda angkat tu juga. Dan itu dia dah. Apa sih nak kata lagi? Oh, ni lah begin. Oh, ini lah macam ni. Ada kelala lagi cendan ni yang. Nana. Biscuit de peca de oxo en el día, jamás. Vamos, hoy.